Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 36, sau khi Vương Lâm lột xác trở về hình dáng ban đầu, anh ấy rất nhanh đã rời khỏi cổ thần chi địa. Cũng trong lúc đó, ở tại bên ngoài cổ thần chi địa, bất chợt xuất hiện hai bóng người một nam một nữ đang đuổi nhau hết sức quyết liệt. Từ phía sau, công kích của gã nam tử kia không ngừng phóng về phía của nữ tử, khiến nữ nhân kia vô cùng sợ hãi. Thế nhưng, đang đuổi nhau thì bất chợt, từ trong hư không, thân ảnh của Vương Lâm đột ngột hiện ra, bàn chân đạp mạnh xuống mặt đất. Thế vậy, hai người kia đứng hình, gã nam tử tên Tiễn Côn run rẩy, trong đầu hắn thầm nghĩ, trong toái tinh loạn, tại sao lại có thể xuất hiện người đi ra được, chắc chắn tu vi ít nhất cũng phải là Nguyên Anh kỳ. Ngay lập tức, tên này cung kính nhìn Vương Lâm nói, vãn bối Tiễn Côn, ngũ đại đệ tử Độc Ma Cung tham kiến tiền bối. Gần đó, nữ tử kia cũng không người, nàng cũng liền chắp tay hành lễ. Thế nhưng, Vương Lâm lúc này tựa như không nghe thấy gì cả. Bàn tay đột nhiên biến đổi, Vương Lâm cũng liền huyễn hóa ra một đạo thân ảnh giống mình như đúc, đứng lơ lửng giữa không trung. Sau đó, cực cảnh thần thức phóng ra, anh ấy liền đánh nó về phía phân thân. Bên cạnh, phân thân cũng làm ra hành động tương tự, phân thân cũng phóng ra cực cảnh thần thức, đánh về phía anh ấy, khiến một vụ nổ ầm ầm bạo phát. Trúng một đòn này, phân thân kia liền tan vỡ. Thấy thế, Vương Lâm bàn tay khẽ động, anh ấy cầm một cục đá vàng phóng về phía trước, rồi hóa thành một thân ảnh giống mình y đúc. Sau đó, anh ấy lấy ra phi kiếm và để phân thân kia chống đỡ. Quá trình thử nghiệm diễn ra một hồi thì Vương Lâm mới dừng lại. Thì ra, anh ấy đang kiểm nghiệm xem cực cảnh thần thức cùng sức mạnh thân thể sau khi nhận được truyền thừa thì mạnh tới đâu. Phía xa, nhìn một màn này, cái tên Tiễn Côn kia đã toát mồ hôi lạnh, không dám nhúc nhích. Thấy vậy, Vương Lâm hướng ánh mắt băng lãnh về phía hai người kia, gần nhất cũng không có tu sĩ hóa thần kỳ. Hơn 200 năm trước, tất cả bọn họ sau khi đi vào trong toái tinh loạn thì đều mất tích. Ở Tiễn Côn, hắn là đệ tử trong tông môn của Mạnh Đà Tử. Bởi thế, Vương Lâm hiểu mình không thể để tin tức lộ ra. Tất nhiên, tên Tiễn Côn kia cũng rất thông minh, chưa để Vương Lâm hành động, hắn ta đã động thủ trước. Nhất thời, hắn ta liền phóng ra công kích về phía Vương Lâm rồi liền bỏ chạy. Tới đây, Vương Lâm hừ lạnh, ngay lập tức, anh ấy liền để ma đầu Hứa Lập Quốc đi ra. Thấy thế, ma đầu vui sướng hô lớn nói, lão tử, rốt cục cũng đi ra rồi. Tiểu tử, người đừng hòng trốn thoát. Dứt lời, nó cũng liền lao về phía Tiễn Côn và lấy mạng hắn. Còn nữ tử kia, nhìn Vương Lâm hành động như vậy, nàng ta cũng sợ hãi đến tột cùng. Thấy thế, Vương Lâm lạnh lùng nói, ta đã giúp người lấy mạng Tiễn Côn, người báo đáp ta thế nào đây? Tiền bối, đây là di vật của bản môn, ta đưa cho ngài hết, ta có thể giúp ngài đến Kỳ Lân Thành. Nghe vậy, bàn tay Vương Lâm khẽ động, anh ấy liền vẽ ra một cái cấm chế rồi phóng thẳng vào mi tâm của Vân Phi, khiến cô ta kinh ngạc. Làm xong, Vương Lâm nói, cấm chế này 3 ngày phát tác một lần, nếu không có ta giải trừ, cơ thể ngươi sẽ hoàn toàn tan biến. Đi thôi, đưa ta tới Kỳ Lân Thành. Dứt lời, Vương Lâm dẫn theo Vân Phi cùng ma đầu rất nhanh đã tới Kỳ Lân Thành. Theo sự dẫn đường của Vân Phi, Vương Lâm rất nhanh đã tới được nơi ở của nàng. Đến một cái động phủ, Vương Lâm liền ngồi xuống, sau đó dùng một tấm màn ngăn cách lại, thanh âm vang lên nói, người có thể tùy ý ra vào, nhưng nếu như để lộ việc ta bước ra từ toái tinh loạn, lúc đó đừng trách ta vô tình. Dứt lời, anh ấy cũng ngay lập tức tiến hành tu luyện. Thấy vậy, Vân Phi kinh ngạc, ngay lập tức nàng cũng liền trở về phòng của mình. Sau đó, từ trên vách tường, nàng cũng liền lấy ra một cái đan lô. Nhất thời, khi đan lô xuất hiện, một màu đỏ bạo phát, khi kinh khí tiêu tan dần, chỉ thấy đan lô quỷ dị kia được phong ấn trên đó một lá bùa. Cất đan lô đi, Vân Phi liếc nhìn Vương Lâm một cái, rồi mới đi ra bên ngoài. Thế nhưng, nàng cũng không biết đệ nhị ma đầu đã theo bên ngoài từ bao giờ. Còn Vương Lâm, bên trong gian mật thất, anh ấy cũng liền lấy túi trữ vật đựng những món đồ của đám người Đóa Mộc ra. Nhất thời, trước mắt Vương Lâm, một loạt những món pháp bảo cổ quái xuất hiện. Dùng thân thức, anh ấy rất nhanh đánh lên từ món pháp bảo kia. Sau một hồi, trước mắt Vương Lâm, rốt cuộc lớp màng màu vàng bao phủ một cái cổ kính cũng có dấu hiệu rạn nứt. Cuối cùng, theo cực cảnh thần thức đánh vào, phong ấn kia cuối cùng cũng vỡ nát để lộ ra một cái cổ kính tỏa ra ánh vàng kỳ ảo. Thấy vậy, ma đầu vui sướng, rất nhanh nó mau chóng đi tới nhòm ngó và chúc mừng chủ nhân của mình. Còn Vương Lâm nhìn cổ kính trước mắt, sắc mặt anh ấy vẫn lạnh như băng, ngắm nghía một hồi, anh ấy cũng liền cất nó đi. Sau đó, Vương Lâm liền đi ra bên ngoài, đi dạo một vòng. Khi Vương Lâm đi qua cửa hàng bán đan lô, bất chợt bóng hình Lý Mộ Uyển cũng liền hiện lên trong tâm trí anh ấy. Cũng trong lúc đó, ở tại bên ngoài, Vân Phi lúc này đã tìm tới một cái hang động. Vừa đến nơi, bất chợt một luồng khí tức hắc ám đã bao phủ lấy người nàng. Sau đó, một hư ảnh quỷ dị hiện ra, bên trong xuất hiện một thanh âm vang lên nói, vào trong đi. Đến đây thì hết tập 37 tiên nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.